Các bạn vừa được chứng kiến một kỹ thuật nâng cao trong TN Method có tên gọi là TNTS. Thì trong video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn kỹ thuật này. Nhưng trước tiên mình khuyên các bạn nên xem trước hai video, đó là TN Method Tip and Trick Recognition và TN Method Tutorial để dễ hiểu hơn trong video này. Link hai video mình sẽ để ở dưới phần description nhé. TNTS là một kỹ thuật nâng cao trong TN Method được lấy cảm hứng từ GGC++. Nó sẽ giúp tiến tới bước TNLL từ slot thứ 3 khi mà hai slot cuối có một cạnh được giải trong một slot và slot còn lại là trường hợp của OLSFI hoặc là VOS. Ngoài ra, có thể 100% biết được nó sẽ ra success nào của TNLL từ TNTS. Thêm nữa, thì TNTS cũng cần một cái bước gọi là MCT giống như là TNLS, cho nên việc thành thạo trước MCT của TNLS là cực kỳ cần thiết. Tài liệu về MCT của TNTS thì mình sẽ để dưới phần description. Còn bây giờ mình sẽ đến với success đầu tiên của TNTS, đó chính là OLSFI. Thì mình sẽ lấy ví dụ trường hợp và công thức như bên phải màn hình. Về bản chất, MCT của TNTS cũng dựa trên 7 trường hợp được gốc cơ bản giống như MCT của TNLS. Mình sẽ ví dụ trường hợp như này. Thì các bạn nhìn vào tầng 3 thì các bạn thấy là hai góc màu vàng đã xoay như này theo hình được góc hình chữ L. Thì góc màu trắng này không cần xoay nữa và các bạn có thể làm luôn công thức như trên màn hình. Nhưng nếu các bạn thấy được góc như này thì các bạn sẽ biết trước được là nó sẽ ra success là TTLL trong TNLL. Tiếp theo là trường hợp như này. Thì các bạn nhìn vào tầng 3 thì các bạn thấy là hai góc màu vàng xoay như này. Thì các bạn cần xoay góc màu trắng như nào để cho nó ra được một trong 7 trường hợp được góc cơ bản. Thì có phải là các bạn cần góc màu trắng này lên đây như vậy để cho ra được góc hình chữ L. Và nếu mà các bạn nhìn thêm được góc chỗ này nữa thì các bạn sẽ biết trước được là nó sẽ ra success, đó chính là TTLL cộng trong TNLL. Tiếp theo là trường hợp như này. Thì các bạn cũng thấy hai góc màu vàng đã xoay như này rồi. Thì góc màu trắng cần xoay như nào để ra được một trong 7 trường hợp được góc cơ bản. Thì góc màu trắng này cần xoay lên đây để tạo ra được góc hình chữ L. Và các bạn thấy được góc này xoay như này nữa thì các bạn sẽ biết trước được là nó sẽ ra success, đó là TTLL trừ trong TNLL. Tiếp theo là trường hợp như này. Thì trường hợp này trên tầng 3 không có góc màu trắng nào thì các bạn được quyền chọn bất kỳ góc màu vàng nào để xoay, miễn là ra được một trong 7 trường hợp được góc cơ bản. Thì ở đây mình sẽ chọn góc màu vàng này đưa lên đây như này để tạo ra được góc hình chữ L như hình. Và nếu các bạn nhìn thêm được góc ở đây thì các bạn sẽ biết trước được là nó sẽ ra success là TBLL cộng trong TNLL. Tương tự với trường hợp như này thì các bạn cũng sẽ xoay bất kỳ một góc màu vàng nào để cho ra được một trong 7 trường hợp được góc cơ bản. Thì ở đây mình sẽ xoay góc này lên đây thì nó sẽ ra được trường hợp y chang hình. Và các bạn nhìn thêm được góc ở chỗ này nữa thì các bạn sẽ biết được nó sẽ ra success là TBLL trừ trong TNLL. Success tiếp theo của TNTS đó chính là VOS. Thì mình sẽ ví dụ trường hợp và công thức như bên phải màn hình. Thì ở hàng bên đây là VOS chỉnh đúng và hàng bên đây là VOS chỉnh sai. Ở đây mình sẽ lấy ví dụ các trường hợp VOS mà không cần MCT. Các bạn cứ để vậy và làm công thức. Đến với trường hợp đầu tiên thì các bạn thấy được là góc chỗ này có màu vàng xoay xuống như này. Thì các bạn có thể làm luôn mà không cần MCT. Và các bạn biết trước được là nó sẽ ra success TTLL trong TNLL. Tương tự đối với VOS cạnh sai, màu vàng này cũng xoay xuống đây và cũng sẽ ra TTLL trong TNLL. Tiếp theo là trường hợp như này. Thì các bạn thấy trên tầng cuối không có góc màu trắng và các bạn thấy góc này như này thì các bạn sẽ biết được là nó sẽ ra success là TTLL cộng trong TNLL. Trường hợp như này thì các bạn thấy là góc này xoay như này thì các bạn biết trước được là nó sẽ ra success TTLL trừ trong TNLL. Tiếp theo là trường hợp như này. Các bạn thấy là có màu trắng nằm ở bên đây và các bạn biết được là nó sẽ ra success là TBLL cộng trong TNLL. Tiếp theo, góc màu trắng xoay về phía bên đây thì các bạn biết được là sẽ ra success TBLL trừ trong TNLL.
Tiếp theo mình sẽ đến với vài trường hợp VOS cần MCT trong TNTS. Thì đây là các trường hợp mà có góc trắng nằm trên tầng cuối, nhưng góc màu vàng ở đây không có quay xuống dưới. Nó sẽ khác với trường hợp ban nãy là vẫn có góc màu trắng nằm trên tầng cuối, nhưng góc màu vàng ở đây xoay xuống dưới. Thì trường hợp này các bạn chỉ cần làm công thức là ra. Nhưng trước hết các bạn cần biết một khái niệm gọi là góc DFR của TNLL. Thì góc DFR của TNLL mình sẽ gọi tắt là góc DFR. Thì việc xác định được góc DFR sẽ giúp cho các bạn biết được là các bạn cần MCT như nào, và sẽ biết là nó sẽ ra set nào của TNLL, vì mỗi set của TNLL đều có góc DFR khác nhau. Tất cả các ý tưởng của MCT đều dựa trên việc xác định góc DFR, như MCT của TNLS và MCT của TNTS cũng sẽ không ngoại lệ. Thì để thấy được điều đó thì hàng này là TNLS, còn hàng này là TNTS. Lấy ví dụ trường hợp TNLS này, thì đầu tiên các bạn cần xác định góc DFR. Thì VOS khi đưa xuống đây thì góc này sẽ là góc DFR của TNLL. Thì các bạn thấy trạng thái của góc này có màu vàng xoay về hướng này, thì các bạn sẽ biết là đây là success TTLL cộng trong TNLL. Và các bạn biết được là góc màu trắng này cần phải xoay ngược chiều kim đồng hồ ra bên đây để cho giống trường hợp như trên hình. Và các bạn có thể làm công thức. Đây là TTLL cộng. Tương tự với trường hợp của TNTS thì góc DFR của TNLL là góc này, và các bạn thấy màu vàng xoay về hướng này, thì nó cũng sẽ ra success là TTLL cộng. Và góc màu trắng này cũng sẽ xoay ngược chiều kim đồng hồ ra bên đây để ra được trường hợp như trên hình. Và các bạn làm công thức. Đây là trường hợp, đây là success TTLL cộng. Tiếp theo là trường hợp này, thì các bạn cũng thấy khi mà VOS đưa xuống đây thì góc này chính là góc DFR của TNLL, và góc này có màu vàng xoay qua bên đây, thì các bạn biết được là nó sẽ ra success TTLL trừ trong TNLL. Và góc màu trắng này cần xoay cùng chiều kim đồng hồ ra ngoài đây để cho nó giống hình bên phải. Và các bạn có thể làm công thức. Đây là TTLL trừ. Tương tự đối với TNTS thì góc DFR là góc này, và có màu vàng cũng hướng về bên đây, thì nó cũng sẽ ra success là TTLL trừ. Và góc màu trắng này cũng sẽ cần quay cùng chiều kim đồng hồ, và màu trắng này cần quay bên đây, thì nó sẽ ra được một trường hợp VOS như trên màn hình. Và các bạn cũng sẽ làm công thức. Đây là TTLL trừ. Thì các bạn thấy được rằng TNLS và TNTS đều sẽ dẫn cho các bạn đến với bước TNLL.